Đền Bạch Mã là trấn phía đông trong tứ trấn của kinh thành Thăng Long xưa. Hiện tọa lạc tại địa chỉ số 76 phố Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Đây là đền thờ thần Long Đỗ, vị thành hoàng của Thăng Long xưa. Theo sử sách ghi lại, đền Bạch Mã được khởi dựng dưới thời nhà Đường. Sau khi Lý Thái Tổ rời đô từ Hoa Lư ra Thăng Long vào năm 1010 thì đền được xây dựng lại. Bên ngoài là phương đình 8 mái. Điểm đặc sắc của công trình kiến trúc này chính là hệ thống mái hình mai cua. Đền hiện còn bảo quản được tượng và nhiều di vật quý như tượng thần Long Đỗ từ thời nhà Lê, 18 bia đá cổ, 17 đạo sắc phong thời Nguyễn và nhiều đồ thờ tự khác. Rất nhiều truyền thuyết về đền Bạch Mã thờ thần Long Đỗ, vị thần của Hà Nội cổ. Chuyện kể rằng năm 1010, khi vua Lý Thái Tổ rời đô từ Hoa Lư ra cho xây thành Thăng Long, nhiều lần thành đắp lên lại bị sụp đổ. Vua cho người cầu khẩn ở đền thờ thần Long Đỗ, thì thấy một con ngựa trắng từ đền đi ra. Thần hiển linh chỉ giúp vua lần theo vết chân ngựa, vẽ đồ án xây thành mới đứng vững. Sau đó vua Lý Thái Tổ phong làm thần của kinh thành Thăng Long. Truyền thuyết dân gian còn cho rằng, ngài đã từng hiển linh phá nát đàn trấn yểm của Cao Biền, khiến Cao Biền phải lập đàn cầu xin. Kể từ đó các quan cai trị kinh thành đều phải cầu khấn, xin phép ngài. Hiện tại ngôi đền còn lưu giữ nhiều di vật cổ có giá trị như bia đá, sắc phong, kiệu thờ, hạc thờ, đôi phỗng. Huyền thoại và lịch sử đền Bạch Mã thờ thần Long Đỗ. Thành hoàng Hà Nội gốc, trong cuốn Việt Điện U Linh Tập còn ghi lại nguồn gốc và thời điểm xây dựng đền thờ thần Long Đỗ rất chi tiết. Câu chuyện này gắn liền với Cao Biền, một viên quan Bắc Triều, được phái tới đô hộ nước ta ở giai đoạn cuối thời kỳ Bắc thuộc. Do triều Đường ở phương Bắc bấy giờ đã vào thời kỳ mục ruỗng, suy yếu trầm trọng nên để duy trì sự cai trị đối với nhân dân ta, quân thần nhà Đường gắng sức xây lên hình ảnh một Cao Biền đầy pháp thuật, đưa sang nước ta, trấn yểm mọi bề để long mạch triều Đường không bị xâm hại. Việt Điện U Linh Tập chép rằng, năm 866 Cao Biền khi ấy đã đắp xong thành Đại La bèn ra cửa đông dạo chơi. Bỗng đầu gió nổi, mây mù, một người cao lớn mặc áo gấm cưỡi rồng ẩn hiện. Cao Biền sợ hãi, ngay lập tức nảy sinh ý định lập bùa trấn yểm. Đêm đó, Cao Biền nằm mộng thấy vị thần cao lớn ấy hiện ra khoan thai nói: Ta là tinh anh ở Long Đỗ, nghe tin ông đắp thành nên đến chơi, việc gì phải trấn yểm. Tỉnh dậy, Cao Biền bèn lấy vàng, đồng và bùa chôn xuống đất để trấn yểm. Việc vừa làm xong, một trận cuồng phong nổi lên, vàng, đồng và bùa của Cao Biền bị đánh tan thành tro bụi. Cao Biền hoảng hồn, than thở ta phải về phương Bắc mất thôi. Rồi lập tức cho người lập đền thờ thần Long Đỗ. Theo cuốn Việt sử giai thoại của nhà sử học Nguyễn Khắc Thuần và nhiều nguồn tài liệu ghi chép lại, tương truyền khi Lý Công Uẩn rời kinh đô từ Hoa Lư đến Đại La, đổi tên là Thăng Long để tiện việc phòng bị giặc giã, nhà vua bắt tay ngay vào việc đắp lũy xây thành. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là thành xây đến đâu, dù gia cố thế nào cũng vẫn bị sụp đổ. Thấy việc dựng thành gặp khó khăn, vua Lý Thái Tổ bèn tới đền thờ thần Long Đỗ, thần cai quản thành Đại La, cầu xin được phù trợ. Đêm đó, nhà vua nằm mộng thấy thần Long Đỗ nói rằng, cứ theo dấu chân ngựa mà đắp thì thành tất sẽ vững vàng. Thần vừa dứt lời, một con ngựa trắng từ trong đền đi ra, thủng thẳng bước từ hướng Tây, rẽ qua hướng Đông một vòng rồi lại biến mất vào trong đền. Hôm sau, Lý Thái Tổ cho đắp thành theo dấu chân Bạch Mã trong giấc mộng. Quả nhiên, thành Thăng Long không bị lún sụt nữa. Nhà vua cảm kích trước sự phò trợ của thần Long Đỗ, bèn ban sắc phong thần làm quốc đô Định Bang, thành Hoàng Đại Vương. Ngài cho tạc một bức tượng ngựa trắng để thờ trong đền và đổi tên cho ngôi đền thờ thần Long Đỗ thành Bạch Mã Linh Tư. Đến đời Lý Thái Tông, nhà vua cho mở phố chợ về cửa đông, hàng quán chen chúc, sát tới bên đền, rất huyên náo. Vua muốn dựng đền ra một chỗ khác, song lại nghĩ rằng một ngôi đền cổ không nên rời đi. Bèn sửa sang lại đền liền với các nhà ngoài phố, riêng để một ngôi nhà bên trong làm nơi thờ thần. Đêm đến, thần hiển linh nổi trận gió bắc rất to, các nhà bên đều đổ, duy chỉ đền thờ thần là nguyên vẹn. Vua Thái Tông mừng nói, đó thật là vị thần coi việc nhân gian, thấy đền linh thiêng, là nơi có thể dựa vào để bảo vệ dân, giữ nước. Đức vua đã xuống chiếu cho sửa lễ tế đền và đặt lệ mỗi năm cứ đầu mùa xuân lại đến làm lễ cầu phúc cho dân an hưởng thái bình, đất nước vững bền, thịnh trị.
Ông cũng sắc phong thần là Quảng Lợi Vương. Một điều lạ lùng mà rất nhiều sử sách ghi lại, Thái sư Trần Quang Khải cũng đã từng làm thơ nói về sự trường tồn cùng thời gian của đền Bạch Mã. Theo đó, dù xung quanh đền đã phải hứng chịu tới 3 cuộc hỏa hoạn lớn nhưng đền đều vô can. Ngoài ra, trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, bom B-52 giải thảm ở miền Bắc, mọi thứ xung quanh đền đều bị tàn phá, riêng ngôi đền Bạch Mã vẫn uy nghi, vững chãi. Trong lịch sử ghi chép lưu truyền bài thơ của Thái sư Trần Quang Khải với 2 câu tỏ ý kinh ngạc trước sự linh thiêng của đền Bạch Mã như sau: lửa bốc 3 lần không cháy đến, gió lừng một trận chẳng hề nghiêng. Có thể thấy, khí phách, tinh thần dân tộc hàng ngàn năm được thể hiện qua những lần thần long đỗ che đỡ cho đất Rồng Thăng Long, chống lại các thế lực hắc ám, mưu toan nô dịch hoặc cản phá sự dựng xây kinh đô Đại Việt. Còn tài tình hiển hiện trong 3 lần hỏa tai mà đều phải dừng lại, càng chứng tỏ được vị thế tư trấn Thăng Long của đền Bạch Mã. Đền Bạch Mã có hơn 1.000 năm lịch sử, là một trong những di tích kiến trúc nghệ thuật tiêu biểu của thủ đô Hà Nội. Ngôi đền linh thiêng còn là nơi cầu an cho bản thân và gia đình, thu hút rất đông du khách tới tham quan, chiêm ngưỡng, lễ bái.